Ri, một TikToker người Mỹ nổi tiếng, gần đây có chia sẻ một video đời thường như bao video trước đây của cô. Nhưng khi nó được nhiều người biết đến, mọi chuyện dường như trở nên phức tạp hơn. Oh my god, you're probably like literally just born. But when Karate Kid with Jaden Smith and Jackie Chan first came out, I saw them in theaters. That's how young I was. In the early 2000s. That's not true. Really? Lúc bấy giờ, Ri và bạn trai có mở ra một buổi phát trực tiếp trong một bối cảnh vô cùng thoải mái bên trong căn hộ của hai người. Và khi người xem tặng icon cho họ, vô tình, những điều tưởng chừng như bình thường nhưng lại tạo ra nhiều cuộc tranh luận như thế này. Khi đó, người xem có tặng một icon hình chiếc nón cowboy kèm theo một bầu ria ngộ nghĩnh. Nhưng có lẽ nó đã bị lỗi nên xuất hiện ngay cạnh mặt của Bri thay vì áp vào mặt cô ấy. Đa số cho rằng do hiệu ứng bị lỗi hiển thị không có gì lạ. Nhưng khi xem lại buổi phát trực tiếp, họ lại phát hiện ra thêm một chi tiết kỳ lạ. Dường như đã có thứ gì đó hiển thị trong khung hình trước khi icon được tặng. Những đường nét này khiến người ta liên tưởng đến một gương mặt đang lơ lửng trong không khí. Và ngay sau đó, chiếc nón được áp vào cũng ngay vị trí đó. Người ta cho rằng đây chỉ đơn giản là lỗi đồng bộ giữa hiệu ứng quà tặng và tín hiệu đường truyền. Trong lúc phát trực tiếp, hình ảnh từ camera và hiệu ứng icon được hệ thống xử lý riêng biệt, sau đó ghép lại rồi phát tới người xem. Nếu tốc độ mạng không ổn định, các khung hình có thể bị chồng lên nhau. Và cũng chính sự lệch nhịp ấy dễ khiến cho người xem có cảm giác giống như có một hình dáng khác lơ lửng trước khi chiếc nón thật sự hiển thị. Về mặt logic thì những lập luận trên có thể hợp lý. Tuy nhiên, ở những góc nhìn khác thì phản bác rằng hiện tượng này quá trùng hợp. Nếu chỉ đưa ra giả thuyết do lỗi kỹ thuật thì chưa đủ thuyết phục. Theo họ, có thể camera đã vô tình ghi lại được một gương mặt vô hình nào đó ngay trong căn hộ của Bri. Và việc chiếc nón xuất hiện đúng vào vị trí gương mặt lạ xuất hiện trước đó chỉ càng củng cố thêm cho cảm giác có một thực thể khác đang muốn xen vào buổi phát trực tiếp của họ. Vậy theo bạn đâu mới là câu trả lời hợp lý? Đó chỉ là một sự cố hiệu ứng công nghệ hay ẩn chứa một điều gì khác vượt ngoài tầm hiểu biết thông thường? Vào một buổi tối như thường lệ, sau khi dùng bữa thì cả nhà thư giãn trong phòng khách, đột nhiên đứa con gái nhỏ của Trinity có những hành động kỳ lạ như thế này. Y'all, I don't know who she playing with, but it's an invisible person, and they're tickling her. They're doing love for that. Stop. Who play on you, baby? And I pray so much, it can't be no bad spirit in here. 'Cause I pray so much over this house. Hey, you play with your granny? You play with your granny? Wow. You play with your granny? She is really interacting. Oh my goodness. Oh my goodness. Who is that? Who is playing with my baby? Như bao người xem khác, Trinity có nhiều câu hỏi nhưng vẫn chưa có đáp án. Và kèm theo đó là sự lo lắng vì không rõ đứa con gái 1 tuổi của mình đang chơi đùa với điều gì. Nhưng rõ ràng là con bé rất vui và thích thú. Kỳ lạ hơn nữa, vào một khoảnh khắc nhất định, bé gái có một phản ứng như thể có ai đó cu lát, khiến nó rút người lại và nói stop. Stop. Vì không thể giải thích được sự việc kỳ lạ đêm hôm đó, nên Trinity đã quyết định chia sẻ video lên trang cá nhân. Kèm theo đó là một dòng trạng thái: tôi thề là trẻ con có thể nhìn thấy được những thứ mà chúng ta không thể thấy.
con gái tôi dành trọn 1 phút để chơi với thứ đó, và thậm chí nó còn nói dừng lại, như thể thứ đó làm cho con bé cảm thấy nhục. Video nhanh chóng lan truyền, thu hút được nhiều sự quan tâm từ cộng đồng và đã tạo ra không ít những cuộc tranh luận từ người xem. Một số nói rằng với sự phát triển trí não của trẻ con thì việc chơi với một người bạn tưởng tượng như trong video không có gì lạ cả. Hiện tượng này có tên gọi khoa học là Imaginary Play, nghĩa là trò chơi tưởng tượng. Ngoài ra, não bộ của trẻ nhỏ chưa hoàn thiện trong việc phân biệt ranh giới giữa thực tế và tưởng tượng. Do đó, những hành động như cười, né tránh hay nói stop trong trường hợp này đều có thể chỉ là một phản ứng tự nhiên khi trẻ nhập vai vào một trò chơi tưởng tượng nào đó. Bên cạnh đó, cũng có không ít người cho rằng những trường hợp nhìn thấy và kiểu như đang tương tác như thể thật sự có một ai đó như trong video của Trinity cũng không phải hiếm. Họ tin trẻ con có thể cảm nhận và thấy được những điều mà người lớn không thể, như đoạn video này. Vậy liệu trong trường hợp của Trinity, con gái của cô chỉ đơn giản đang chơi một trò chơi tưởng tượng, hay thật sự đang tương tác với một ai đó mà người lớn không thể thấy? Trong số các bạn có ai đã nhìn thấy hiện tượng tương tự như trong video này chưa? Nếu có, hãy chia sẻ bên dưới nha. Stop. Vào một đêm tháng 5, trong khi theo dõi đứa con trai của mình thông qua camera giám sát, một người mẹ có tên là Veronica đã vô cùng hoang mang khi nghe thấy những âm thanh mà chính mình cũng không thể giải thích. Cô cho biết lúc bấy giờ mình đang ở lầu trên để chuẩn bị cho đứa con 2 tuổi đi ngủ, đồng thời cũng theo dõi đứa con 4 tuổi đang ở dưới lầu chờ cô trở xuống. Một điều quan trọng bạn cần lưu ý là khi đó trong nhà không còn ai khác, nhưng camera trong phòng dưới lầu lại bắt được điều này. Be careful. It's me, Snoopy. Be careful, don't fall. Veronica nói rằng lúc bấy giờ mình không nghe thấy những âm thanh như tiếng la hét ấy trên camera. Mãi về sau khi tình cờ xem lại cảnh quay, cô mới để ý. Và khi càng lắng nghe, Veronica lại càng thêm hoang mang, vì như thể những âm thanh kia đang vang ra từ trong nhà cô, nghe giống như một người phụ nữ đang khóc. Và cô không nghĩ tiếng khóc phát ra từ bên ngoài, vì âm thanh rõ là đang vang vọng trong các bức tường nhà cô. Còn việc cô ấy không nghe thấy tiếng khóc ngay từ đầu khiến Veronica có phần lo lắng, vì nó đã phát ra đúng ở cái nơi chỉ có con trai cô một mình ở đó. Một số người nói rằng họ cũng đã từng nghe thấy các âm thanh tương tự, nhưng họ không cho đó là điều bất thường, vì chúng có thể hoàn toàn phát ra từ bên ngoài ngôi nhà. Chỉ là khi nghe qua từ thiết bị ghi hình, âm thanh sẽ khác đi đôi chút, và nó sẽ khiến cho người nghe có cảm giác như đang phát ra từ bên trong. Giống như Veronica chỉ nhận ra tiếng khóc khi xem lại đoạn video. Bên cạnh đó, những người tin vào yếu tố kỳ lạ cho rằng việc camera ghi nhận được tiếng khóc nhưng cùng thời điểm Veronica lại không nghe thấy. Điều đó có thể nói lên rằng bên trong căn nhà có hiện tượng kỳ lạ đang xảy ra. Đáng chú ý hơn, chi tiết âm thanh phát ra trong chính các bức tường đã khiến nhiều người liên tưởng đến khả năng tồn tại những hiện tượng bất thường trong không gian sống. Mỗi lời giải thích nghe đều hợp lý theo một cách riêng, và khi sự thật chưa được kiểm chứng, bất kỳ giả thuyết nào cũng chỉ là một mảnh ghép chưa hoàn chỉnh, và chính bạn sẽ là mảnh ghép cuối cùng. Vào lúc nửa đêm, một camera an ninh bên trong khu sân sau của một gia đình người Tây Ban Nha
đã bắt được một điều gì đó không bình thường. Được biết, đoạn video an ninh được chia sẻ vào những ngày cuối tháng 6 năm 2024 bởi một tài khoản Facebook có tên là Isaac Lopan. Người chia sẻ video cho biết ngôi nhà bên cạnh là của ba mẹ anh, nên mọi chuyện diễn ra vào lúc nửa đêm như vậy thật sự rất đáng lo ngại. Xem nha. Ada nama ghost ni. Itong pag-light niya po saan eh? First time ko ano din. First time ni mo nakakita ng kakaiba? Ikaw dili sige na ka? Ikaduha ini. Asa yung first time mo? Ang high school lang. Atong sa Teman, si pana. on na ito. 3, 4, 5. Ano, basta gawas. Người chia sẻ nói rằng thời điểm xảy ra sự việc trong nhà chỉ có hai ông bà, không còn ai khác. Thế nhưng camera lại quay được một bóng đen chạy rất nhanh dọc theo bên hông nhà. Điều khiến mọi người hoang mang hơn là hình dáng này trông giống như một đứa bé trai, nhưng toàn thân của nó chỉ có một màu đen từ đầu đến chân, nên không thể xác định liệu có phải là một đứa trẻ trong xóm hay không. Kỳ lạ hơn, sau khi bóng lạ biến mất khỏi khung hình, đèn trong nhà bắt đầu nhấp nháy bất thường. Và có thêm một chi tiết không thể giải thích là sự xuất hiện của bóng đen hoàn toàn không khiến những con chó trong nhà có bất kỳ phản ứng nào. Gia đình đã đặt ra nhiều câu hỏi về những điều kỳ lạ đã xảy ra, nhưng cho đến nay vẫn chưa thể tìm ra manh mối. Cuối cùng, họ quyết định chia sẻ đoạn video lên mạng xã hội với hy vọng cộng đồng có thể đưa ra lời giải thích cho hình dáng bí ẩn xuất hiện trong đêm hôm đó. Và đúng như họ kỳ vọng, sau khi đoạn video thu hút được nhiều sự chú ý từ cộng đồng, nhiều ý kiến cho rằng đây có thể là một hiện tượng có liên quan đến siêu nhiên, nhất là khi bóng đèn mang hình dáng của một đứa bé nhưng lại xuất hiện vào lúc nửa đêm, di chuyển và biến mất rất nhanh. Tuy nhiên cũng không có ít ý kiến phản biện rằng đó có thể chỉ là một đứa bé tinh nghịch hàng xóm, cũng có thể là con hoặc cháu của gia chủ. Nhưng có lẽ vì muốn mọi chuyện trở nên ly kỳ hơn, họ đã nói khác đi sự thật này. Và sở dĩ nó có màu đen như vậy là do chất lượng camera kém, nó sẽ dễ gây méo hình ảnh hoặc tốc độ ghi hình thấp, nên không thể bắt kịp một vật đang di chuyển nhanh vào ban đêm. Và kết quả hiển thị sẽ tương tự như đoạn video này. Ai cũng có lý riêng, nhưng từ góc nhìn của bạn thì sao? Đây là một hiện tượng không thể đem khoa học ra giải thích, hay tất cả là do camera không đủ tốt, khiến cho hình dáng kia chỉ là một màu đen như thế? Mình sẽ đọc hết những lời nhận xét từ các bạn. Trong khi cùng con gái quay lại hồ bơi mới có đèn led màu xanh của mình, một người phụ nữ có tên là Lacey đã vô tình quay được một thứ gì đó rất lạ, nhưng cô chỉ nhận ra khi xem lại đoạn video này. Một hình thù kỳ lạ đang trôi nổi cạnh hồ bơi, di chuyển xuyên qua đứa con gái của Lacey. Người phụ nữ giải thích ban đầu cô không nhìn thấy nó là vì nếu không để ý thì thứ đó trông không khác gì một làn hơi nước đang bay lên. Đến khi quan sát kỹ, Lacey mơ hồ đoán rằng đó không đơn thuần là một dạng hơi nước hay là một làn khói mỏng đang bay trong không khí, vì nó có một hình dạng nhất định và rõ là nó đang di chuyển dọc theo mép hồ. Ngoài ra, những người xem còn bổ sung thêm một vài lập luận rằng: thứ nhất, môi trường quanh hồ bơi ban đêm thường có sự chênh lệch nhiệt độ giữa mặt nước và không khí, dẫn đến việc hơi nước ngưng tụ thành các dải mờ ảo, dễ gây nhầm lẫn khi nhìn qua ánh sáng xanh từ đèn LED. Và thứ hai là chất lượng camera trên điện thoại hoặc sự khúc xạ ánh sáng trong nước cũng có thể tạo ra hiệu ứng dải sáng mờ, giống như một vật thể đang di chuyển tương tự như trong video.
Như vậy, nếu đặt trong bối cảnh này thì thứ mà Lacey ghi lại được có khả năng cao chỉ là sự kết hợp giữa hơi nước và ánh sáng đã tạo ra một hiệu ứng trên camera. Tuy nhiên, số khác lại nói rằng đoạn ghi hình này khó có thể chỉ là sự trùng hợp của ánh sáng hay máy quay, bởi lẽ hình dạng mờ ảo kia không xuất hiện rải rác hay thay đổi bất thường, mà nó đã di chuyển theo một quỹ đạo rõ ràng, gần như song song với người trong hồ bơi. Họ cho rằng nếu là hơi nước hay là một làn khói thì sự chuyển động sẽ ngẫu nhiên và dễ tan biến vào không khí hơn. Thế nhưng ở đây, nó tồn tại liền mạch đi xuyên qua cơ thể con người rồi mới dần tan biến. Họ tin camera thông thường có thể quay được những thứ mà mắt thường không thể thấy. Và theo họ, đoạn video này có thể là một bằng chứng hiếm hoi cho thấy sự tồn tại của những thực thể ngoài tầm hiểu biết của giới khoa học hiện nay. Nhưng còn bạn nghĩ sao về đoạn video này? Là một hiện tượng của tự nhiên hay có liên quan đến điều gì khác? Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn làm việc bên trong một nhà tang lễ, một thanh niên người Tây Ban Nha có tên là Maceo đã trải qua những hiện tượng mà anh ta nói chưa bao giờ thấy trong đời. Theo lời anh kể, thì vào một ngày nọ, sau khi tiếp nhận và hoàn thành xong các nghi thức cuối cùng cho người đã khuất, nơi đây cũng bắt đầu xuất hiện nhiều điều kỳ lạ. Maceo cho biết có lúc là những âm thanh không xác định phát ra đâu đó xung quanh, khi thì nhìn thấy bóng mờ di chuyển trong phòng. Aquí platicándoles lo que nos está pasando aquí en la Fune, llegó un cuerpo aquí pues embalsamar, lo están preparando, ya lo terminaron. Se han estado escuchando cosas raras, se han empezado a ver pues así como sombras, como no sé, algo muy raro que normalmente no pasa aquí, pues está. Những ngày tiếp theo, Maceo cùng các đồng nghiệp nhiều lần nghe thấy âm thanh lạ phát ra từ một khu vực nhất định, và khi đi kiểm tra, họ bắt gặp một cảnh tượng khó giải thích này. Miren, como tenemos rato escuchando ruidos aquí en esta zona. Si vemos, pues está solo y creemos que pues hay algo aquí porque pues se empiezan a mover así como que medio raro. Miren, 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 miren. Miren cómo se mueve, miren, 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 miren. Miren cómo se mueve. No hay nada. No hay nada, no hay nada, no hay nada. Está mi compañero, pero pues si vemos estamos solos. Lúc bấy giờ đột nhiên cái nắp nhấp nhô lên xuống, như thể có thứ gì đó bên trong. Maceo lập tức đến gần xem xét, nhưng khi mở ra thì bên trong hoàn toàn trống trơn. Mọi chuyện khó giải thích chưa dừng lại. Một ngày khác, khi anh ta làm việc một mình, điều này xảy ra. Estamos aquí en la funeraria, otra vez, con ruidos raros. Entonces, pues, está solo. Ahora sí, cuál pinche que se ve, que nada. Estoy solo, la chingada. Estoy solo. La chingada. La chingada. No mames. La chingada. Với một số người thì nhà tang lễ là một nơi luôn ẩn chứa những năng lượng kỳ lạ, nên những gì được Maceo ghi lại không có gì quá ngạc nhiên với họ. Tuy nhiên, những người nặng tính logic và tinh mắt đã nhận ra một chi tiết mà có thể khá nhiều người không để ý. Chính là khoảnh khắc này, sau khi cái nắp nhấp nhô, ngay bên phải khung hình có một thứ gì đó màu đen vừa thoáng qua ở góc. Những người xem đoán rằng rất có thể mọi thứ xảy ra ở đây chỉ là một trò dàn dựng nhưng không được khéo léo, nên người quay đã vô tình để lộ ra chi tiết này. Một người nào đó có thể là đồng nghiệp của Maceo đang cùng anh ta tạo ra những sự việc kỳ lạ trên mà thôi. Nhưng mục đích của họ tạo ra những việc kỳ lạ đó để làm gì? Để tạo tiếng vang trên trang mạng xã hội? Hay là mục đích gì khác? Không ai rõ. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Những gì Maceo trải qua có phải thật sự là sự hiện diện của một thế lực nào đó? Hay chỉ là hiệu ứng tâm lý và sự dàn dựng vô tình bị lộ?
Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn nhé. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.